Chào các bạn, cá kho với chuối xanh thì rất đậm đà và đưa cơm. Đặc biệt thì chuối xanh sau khi mà kho ấy, nó sánh dẻo lại, thấm đẫm gia vị, ăn bùi ngậy vô cùng. Nếu như yêu thích món cá kho này thì các bạn thử tham khảo cách làm của mình chia sẻ trong video này nhé. Để làm cá kho chuối thì các bạn có thể dùng cá chấm, cá chép, cá rô đều được. Ở đây thì mình sử dụng là cá chấm nhé. Đây là 4 khúc cá chấm thì khoảng tầm 1 kg. Để kho cá với chuối ngon thì đặc biệt cá nó không bị vỡ nát khi kho thì các bạn cắt khúc cá nó có độ dày khoảng hơn 2 đốt ngón tay một chút. Cá chấm này thì mình đã làm sạch, bóp muối hạt, rửa sạch sẽ để ráo nước rồi. Bây giờ thì mình sẽ ướp cá để kho nhé. Với 1 kg cá thì mình sẽ ướp cùng với 3 thìa cà phê muối hạt, 1 thìa cà phê bột ngọt, thêm 1 thìa cà phê tiêu xay, 1 thìa cà phê bột nghệ hoặc là nghệ tươi giã. Nếu ăn được cay thì các bạn thêm một chút xíu ớt bột nhé. Kho cá thì các bạn kho cay một chút thì nó mới ngon. Và cái vị cay nó cũng sẽ át đi cái mùi tanh của cá nữa. 1 muỗng nước màu đường. Cái nước màu đường thì các bạn có thể tham khảo cách làm ở video của mình. Hoặc nếu không có thời gian thì mình mua sẵn cũng được ạ. Hoặc là đối với cái cá chấm kho chuối xanh này thì các bạn cũng có thể dùng mật mía kho cá cũng ngon nhé. Và mình sẽ nêm vào đây là 1,5 muỗng nước mắm. Ở đây thì mình sẽ nêm đậm một chút bởi vì là kho cùng với chuối xanh. Nhưng với lượng chuối mình dùng là khoảng 8 quả thì nêm nếm như thế này nó sẽ vừa. Cả cá và chuối nó đều đậm vị mà nó không bị nhạt. Mình sẽ trộn đều và ướp cá trong vòng khoảng 20 đến 30 phút. Và trong lúc ướp cá thì mình sẽ sơ chế các nguyên liệu khác. Thịt ba chỉ thì các bạn bóp muối hạt, rửa sạch, sau đó mình sẽ thái miếng để kho. Thì các bạn có thể thái miếng vuông hoặc là hình bao diêm. Tuy nhiên thì không nên thái miếng quá bé bởi vì khi kho lâu thịt nó sẽ mềm và dễ bị nát. Thì thường mình sẽ thái có độ dày khoảng hơn 1 đốt ngón tay. Và đối với thịt ba chỉ này thì sau khi thái mình cũng sẽ ướp vào đây là 1 thìa canh nước mắm nhé. Tiếp đến thì mình sẽ sơ chế chuối xanh thì mình sẽ chuẩn bị một tô nước và pha 1 thìa canh muối hạt để ngâm chuối, giúp chuối khử nhựa chát. Chuối xanh cắt bỏ mủng đầu và cuống, sau đó mình sẽ tước vỏ. Thái chuối thành khúc chéo có độ dày khoảng tầm 2,5 cm để khi kho không bị nát, rồi ngâm vào tô nước muối đã pha. Gần kho thì mình sẽ vớt ra, rửa sạch cho nó bớt mặn. Còn đối với những nguyên liệu như là hành khô, gừng, giềng, ớt, sả thì các bạn cắt nhỏ rồi cho vào cối giã nhé. Riêng giềng thì nó sẽ cứng hơn cho nên là mình sẽ cho vào cối giã trước. Sau đó thì mới cho các nguyên liệu còn lại vào giã cùng. Đây ạ, mình sẽ giã như này là được nhé. Sau khi đã sơ chế các nguyên liệu xong rồi cũng như là cá đã ướp được cái thời gian đã ít nhất 30 phút rồi thì bây giờ thì mình sẽ xếp giềng, sả, hành, gừng, ớt vào chảo hoặc là vào nồi để mình kho và thêm một lớp thịt ba chỉ và chuối xanh. Sau đó thì xếp cá vào. Tiếp đến thì mình sẽ rải đều chuối xanh và thịt còn lại lên trên và rải xung quanh và dưới cái phần nước ướp cá đều lên nhé. Mình sẽ bật bếp ở lửa lớn và cho nước ấm vào xâm xấp mặt cá để kho. Và tiếp tục để lửa lớn như thế này, cho nó sôi thêm khoảng tầm 4 đến 5 phút cho cá nó có độ săn. Sau đó thì mình hạ nhỏ lửa xuống để sôi liu riu. Cá chấm kho càng lâu ấy, thì nó càng thấm vị, xương nhừ thì ăn càng bùi. Nếu có điều kiện thì các bạn kho khoảng tầm 2 đến 3 tiếng hoặc là kho bằng nồi áp suất hay là nồi kho cá chuyên dụng cho cá nó nhanh nhừ nhá. Như ở đây thì mình sẽ kho khoảng hơn 2 tiếng ở lửa thật nhỏ. Lúc này thì các gia vị nó sẽ thấm đẫm vào cá, giúp thịt cá thơm và đậm đà. Trong quá trình kho thì các bạn có thể điều chỉnh lại liều lượng gia vị sao cho vừa ăn với khẩu vị của gia đình. Và nhớ là lật các cái mặt chuối, mặt thịt ở bên trên cho nó thấm đều vị và đều màu ạ. Đây là cá mà mình đã kho được hơn 2 tiếng rồi. Lúc này cá đã thấm vị, rất thơm. Nước kho cá thì cũng gần cạn rồi. Trước khi tắt bếp thì các bạn tăng nhiệt độ lớn hơn một chút trong khoảng 2 đến 3 phút. Mục đích là để cá nó săn lại sau khi chín mềm vì kho trong thời gian dài. Nhờ đó thì khi gắp ra miếng cá nó sẽ nguyên vẹn và không bị vỡ nát. Đồng thời thì tăng lửa lớn ở bước này nó sẽ giúp cho cái nước kho cá nó sánh keo hơn và cá kho nó lên màu đẹp mắt hơn.
Ở bước này ấy, các bạn có thể trước khi tắt bếp ấy, các bạn có thể cho thêm một ít dầu ăn dưới đều lên trên để cho miếng cá kho nó có cái độ bóng sáng hấp dẫn nhé. Và khi mà mình đã tăng nhiệt độ lớn để kho ở cái bước cuối này, các bạn nhớ lắc nồi lắc chảo để cho cá nó không bị dính bén đáy ạ. Và khi thấy cá kho sánh keo lại rồi, có màu ưng ý rồi thì mình sẽ tắt bếp, gắp cá kho ra đĩa, thêm vài miếng thịt thơm ngậy và vài lát chuối xanh bùi béo nhá. Cá kho theo kiểu này thì mình thấy rất thơm ngon, đặc biệt là cái hương vị của chuối xanh nó quyện vào thịt cá, ăn rất dẻo bùi và đưa miệng. Hy vọng là các bạn sẽ thích cách làm mà mình đã chia sẻ trong video này. Hãy nhấn like để ủng hộ cho mình nhé. Và để cho Cúc Béo có thể được gặp lại các bạn ở video sau cũng như là nhiều video khác nữa thì các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký kênh nha. Cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ạ.